Tiếp tục cập nhật những tin tức liên quan đến chảo lửa xung đột ở Đông Âu. Nga nêu 4 lý do khiến ông Putin không có lựa chọn nào khác ngoài phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine. Đó là gì? Quan hệ giữa Nga và Vương quốc Anh căng như dây đàn do vấn đề Ukraine, bị Moscow cảnh báo có hành động đối đầu. London phản ứng ra sao? Mới đây, Nga khẳng định chắc như đinh đóng cột sẽ không sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine. Đáng chú ý, Belarus cảnh báo nguy cơ ngọn lửa xung đột bùng phát, thiêu rụi Đông Âu. G7 nhóm họp thảo luận về việc hỗ trợ Ukraine và đối phó với Trung Quốc. IAEA kết luận không phát hiện dấu hiệu bom bẩn ở Ukraine. Ở khu vực châu Á, xung đột dường như có thể bùng nổ bất cứ lúc nào. Triều Tiên cảnh báo nguy cơ căng thẳng với Mỹ, Hàn vượt tầm kiểm soát. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Mỹ có thể kêu gọi Nga và Trung Quốc ngăn Triều Tiên thử hạt nhân. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ấn Độ đóng cửa các trường tiểu học do khói mù nguy hiểm. Úc cảnh báo trận đại hồng thủy mới, hàng nghìn người gấp rút sơ tán. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu bản tin hôm nay tiếp tục là thông tin liên quan đến xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, mới đây, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Tổng thống Nga Magomed Magomedov đã nêu ra 4 lý do khiến nhà lãnh đạo Vladimir Putin không còn cách nào khác ngoài buộc phải phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Đó là gì? TASS đưa tin hôm 4 tháng 11, ông Magomedov đã chỉ ra 4 yếu tố khiến ông Putin phải phát động chiến dịch quân sự. Nguyên nhân thứ nhất là Ukraine ủng hộ và thúc đẩy hệ tư tưởng Tân Quốc xã. Thứ hai là do Kiev quân sự hóa nhanh chóng. Thứ ba là Ukraine liên tục kêu gọi sáp nhập các lãnh thổ của Nga. Thứ tư là các mối đe dọa đến an ninh và sự ổn định của Nga ngày càng lớn. Theo ông Magomedov, 4 điều đó đã khiến Tổng thống Putin không có lựa chọn nào khác ngoài việc phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ông Magomedov giải thích, đây không phải là quyết định dễ dàng, nhưng là điều cần thiết vì tương lai của Nga. Quyết định này được đa số người dân Nga ủng hộ. Trái lại, Ukraine và cả phương Tây đều cho rằng Nga từ trước đến nay đều ra sức kiếm cớ để phát động cuộc chiến toàn diện, vốn đã được lên kế hoạch từ trước nhằm hiện thực hóa tham vọng kiểm soát Ukraine. Theo Newsweek, hơn 8 tháng trôi qua, kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, cả Kiev và Moscow đều không thường xuyên cập nhật số thương vong của quân đội tham chiến. Ukrinform đưa tin, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine Valery Zaluzhny cho biết, lực lượng vũ trang của Kiev đã mất 9.000 quân. Hồi tháng 8, phía Ukraine tuyên bố khiến 45.200 binh sĩ Nga thương vong. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu nói rằng có 5.937 binh sĩ Nga đã thiệt mạng kể từ khi chiến dịch quân sự nổ ra. Nga được cho là đang phải đối mặt với nhiều thách thức khi Ukraine phản công để giành lại các lãnh thổ bị Moscow kiểm soát, bao gồm một phần khu vực Kherson. Phía Moscow đã thừa nhận gặp không ít khó khăn nhưng vẫn nêu quyết tâm củng cố các cộng sự và đẩy lùi các cuộc tấn công của Kiev. Hiện những diễn biến liên quan đến xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Sky News cho biết vào đầu ngày 3 tháng 1, Nga đã cảnh báo Vương quốc Anh rằng London có thể phải đối mặt với những hậu quả khó lường và nguy hiểm vì các hành động đối đầu của mình. Trong khi đó, Văn phòng Đối ngoại của Anh đáp trả, Moscow chỉ đang kiếm cớ để đánh lạc hướng dư luận khỏi những sa sút của nước này trong các cuộc giao tranh với Kiev. Theo Sky News, Bộ Ngoại giao Nga đã đưa ra tuyên bố cảnh báo nước Anh, đồng thời gửi thông điệp phản đối đến đại sứ Anh tại Moscow, Deborah Burnett. Cụ thể, bà Burnett đã bị triệu tập tới Bộ Ngoại giao Nga vào đầu ngày 3 tháng 1 để làm rõ cáo buộc các chuyên gia Anh tham gia vào một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine nhằm vào hạm đội Biển Đen của Nga ở bán đảo Crimea. Bộ này tuyên bố đã nêu rõ với Anh quốc rằng những hành động đối đầu như vậy của London nhiều khả năng sẽ leo thang căng thẳng, có thể dẫn đến những hậu quả khó lường và nguy hiểm. Phản hồi những tuyên bố trên từ phía Nga, Văn phòng Đối ngoại và Thịnh vượng chung FCDO cho biết, trong những ngày gần đây, Nga đã đưa ra một loạt cáo buộc chống lại Vương quốc Anh, rõ ràng là nhằm đánh lạc hướng sự chú ý của dư luận khỏi chiến dịch quân sự bất hợp pháp của Nga tại Ukraine, những tổn thất của Moscow trên mặt trận và hành động ném bom vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Kiev. Họ không quan tâm đến luật pháp quốc tế và tính mạng của những người vô tội. Phía London nêu rõ, Anh quốc vốn dĩ không đưa ra bình luận về những cáo buộc của Nga. Không có gì bí mật cả.
London đã công khai dẫn đầu nỗ lực hỗ trợ cho Ukraine kể từ khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea một cách bất hợp pháp hồi năm 2014. Văn phòng Đối ngoại Anh Quốc lưu ý thêm, khoảng 50 quốc gia đã tham gia nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine tại căn cứ không quân Ramstein. Điều này báo hiệu sự ủng hộ rộng rãi và lâu dài mà quốc tế dành cho Ukraine để nước này có thể bảo vệ chủ quyền và nền dân chủ của mình. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin đã khẳng định với Sky News rằng Moscow sẽ không sử dụng vũ khí hạt nhân trong cuộc giao tranh với Ukraine. Ông nhấn mạnh không có bên chiến thắng trong cuộc xung đột hạt nhân và các nước không nên khơi mào cuộc đối đầu nguy hiểm như vậy. Nga luôn kiên định với lập trường này. Được biết, cuộc trao đổi giữa ông Kelin và Sky News diễn ra sau khi Đại sứ Anh tại Moscow bị triệu tập liên quan đến cáo buộc Hải quân Anh tham gia vào cuộc tấn công bằng máy bay không người lái của Ukraine nhằm vào hạm đội Biển Đen của Nga ở bán đảo Crimea. Khi được yêu cầu đưa ra bằng chứng liên quan đến tuyên bố của Nga, ông Kelin chỉ nói rằng Moscow hoàn toàn nắm rõ việc chuyên gia Anh tham gia huấn luyện và hỗ trợ Ukraine tiến hành các đòn tấn công vào cơ sở hạ tầng của Nga, cũng như hạm đội Biển Đen. Chúng tôi biết rõ họ đã làm điều đó. Khi được hỏi liệu Moscow có triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật trong cuộc xung đột ở Ukraine hay không, ông Kelin nói rằng không, chúng tôi có thể đảm bảo với phần còn lại của thế giới rằng Nga sẽ không sử dụng bất kỳ vũ khí hạt nhân chiến thuật nào trong cuộc xung đột ở Đông Âu. Trái lại, Nga cáo buộc phương Tây khuyến khích các hành động khiêu khích bằng vũ khí hủy diệt hàng loạt. Được biết, kể từ khi phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Moscow đã tăng cường đưa ra các thông điệp về khả năng triển khai vũ khí hạt nhân để bảo vệ lãnh thổ. Ngoài ra, Nga cũng cáo buộc Ukraine có kế hoạch sử dụng bom bẩn dù không đưa ra bằng chứng cụ thể. Kiev đã bác bỏ điều đó. Vào ngày 3 tháng 11, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA của Liên Hợp Quốc cho biết các thành sát viên của tổ chức này không phát hiện bất kỳ dấu hiệu nào về việc Ukraine có kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân ở 3 địa điểm mà Nga đã nghi vấn. Được biết, cuộc kiểm tra được tiến hành theo yêu cầu của Kiev để đáp trả cáo buộc của Nga rằng Ukraine lên kế hoạch sử dụng bom bẩn, loại vũ khí có chứa chất phóng xạ. Theo Reuters, Nga đã nhiều lần cáo buộc Ukraine có kế hoạch triển khai bom bẩn, một loại vũ khí có chứa chất phóng xạ. Kiev đã phủ nhận cáo buộc. Tháng trước, IAEA cho biết sẽ kiểm tra 2 địa điểm ở Ukraine, theo yêu cầu của Kiev. Hồi đầu tuần này, các cuộc thanh sát đã bắt đầu. Theo báo cáo được công bố hôm 3 tháng 11, cơ quan này hoàn tất kiểm tra 3 chứ không phải là 2 địa điểm. Tất cả đều bị Nga nghi ngờ là địa điểm để Ukraine chế tạo bom bẩn. IAEA đặt tên các địa điểm là Viện Nghiên cứu Hạt nhân ở Kiev, nhà máy khai thác và chế biến miền Đông ở Dnipro, Kozy, nhà máy chế tạo của Hiệp hội Sản xuất Piedeni ở Dnipro. Reuters cho biết hôm 3 tháng 11, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế có trụ sở tại Viên công bố, dựa trên đánh giá các kết quả thu được cho đến nay và thông tin do Ukraine cung cấp, chúng tôi không tìm thấy bất kỳ dấu hiệu nào về các vật liệu hạt nhân mà Kiev không khai báo tại các địa điểm mà Nga đã đề cập. Các thanh tra cũng đã lấy mẫu ở những địa điểm trên và gửi đến phòng thí nghiệm tiến hành phân tích. IAEA sẽ báo cáo lại kết quả trong thời gian sớm nhất. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ca ngợi kết quả điều tra từ cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc. Trước đó, một số quan chức Ukraine và phương Tây đã cho rằng Moscow tung ra các cáo buộc Kiev sử dụng bom bẩn để che đậy cho những kế hoạch dùng bom bẩn của chính mình, sau đó đổ lỗi cho Ukraine. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hãng tin Benta của Belarus đưa tin hôm 3 tháng 11, thư ký Hội đồng An ninh Belarus Alexander Vonfovic đã cảnh báo một cuộc xung đột quy mô lớn hơn có thể nổ ra ở châu Âu. Trong đó, ông cho biết Belarus đang vô cùng lo ngại về việc Ba Lan tăng cường các hoạt động quân sự và có ý định gây hấn. Được biết, ông Vonfovic là một đồng minh thân thiết của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Ông Vonfovic cho biết, nằm ở vị trí quan trọng ở Đông Âu, Belarus phải đối mặt với tất cả thách thức và mối đe dọa an ninh. Trước hết, chúng tôi lo ngại về sự gia tăng của các hoạt động quân sự cũng như luận điệu răn đe của các nước láng giềng. Trong đó, ông cảnh báo quốc gia thành viên NATO Ba Lan rằng nếu nước này có hành động gây hấn, các cuộc xung đột tiếp diễn sau đó sẽ ảnh hưởng không chỉ đến lãnh thổ của Belarus mà cả Đông Âu. Vị quan chức lưu ý, việc Ba Lan tăng cường hiện đại hóa quân đội và nuôi những ý định gây hấn là mối quan tâm hàng đầu của Belarus hiện nay. Nước này đã chọn quân sự hóa, gia tăng vũ trang, bổ sung khí tài, bất chấp nguy cơ nền kinh tế bị đe dọa. Ông Vonfovic nói thêm, mục tiêu của những hành động này đã quá rõ ràng, đó là gây hấn.
Nhưng họ gây hấn với ai? Đương nhiên là quốc gia gần nhất, chính là Cộng hòa Belarus. Vị quan chức nói thêm, bà lãnh đạo Ba Lan phải hiểu rằng nếu họ gây hấn, xung đột sẽ ảnh hưởng không chỉ đến lãnh thổ Belarus mà ngòi lửa sẽ thiêu rụi toàn bộ Đông Âu. Điều này sẽ xóa bỏ hòa bình của người dân Ba Lan và các quốc gia khác. Người dân sẽ không thể tha thứ cho những gì mà lãnh đạo của họ đã làm. Thông điệp trên được quan chức Belarus đưa ra giữa bối cảnh chính phủ Ba Lan đã tăng cường chi tiêu quân sự kể từ khi Tổng thống Vladimir Putin phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2. Dự thảo ngân sách nhà nước được chính phủ Ba Lan công bố hồi tháng 8 cho thấy đề xuất chi tiêu quốc phòng ở nước này đạt mức cao chưa từng có, lên đến khoảng 20 tỷ đô la Mỹ, chiếm hơn 3% GDP. Ngân sách quốc phòng Ba Lan năm 2023 cao hơn gấp 3 lần mức của năm 2014. Theo thông tin của trang quốc phòng Dranet, ông Wolfowitz cho rằng các vấn đề còn tồn tại trong quan hệ giữa Belarus và các nước láng giềng là thành viên NATO cần phải được giải quyết thông qua đàm phán một cách hòa bình, văn minh và dân chủ. Chúng ta nên thảo luận về các vấn đề còn tồn tại và tìm ra tiếng nói chung. Thật không may, lãnh đạo các nước láng giềng không muốn làm như vậy. Họ cắt đứt mọi hiệp ước quốc tế và giấu mình sau bức màn sắt đó. Ông nói, hiện Ba Lan và các nước phương Tây chưa đưa ra bình luận nào liên quan đến thông điệp của quan chức Belarus. Tiếp tục là diễn biến căng thẳng Đông Tây. Đại sứ Nga tại Mỹ Anthony Antonov mới đây cho rằng mục đích đằng sau những vụ nổ làm hư hại các đường ống Nord Stream là nhằm cắt đứt mối quan hệ hợp tác cùng có lợi trong lĩnh vực năng lượng giữa Nga và châu Âu, theo TASS đưa tin. Chia sẻ với tạp chí National Interest, đại sứ Antonov khẳng định cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng có ý nghĩa về mặt an ninh là một tiền lệ cực kỳ nguy hiểm. Điều này làm dấy lên lo ngại bất kỳ đối tượng quan trọng nào, bất kể ở đâu, đều đang bị đe dọa. Đáng nói là hành động cực đoan này khó có thể xảy ra nếu không có sự chỉ đạo của một chính phủ nào đó. Ông lưu ý thêm, rõ ràng hành động phá hoại này nhằm mục đích phá vỡ hoàn toàn mối quan hệ hợp tác năng lượng cùng có lợi giữa châu Âu và Nga. Mục tiêu là chuyển tệp khách hàng của khí đốt sang nguồn năng lượng có giá đắt đỏ hơn, có thể là khí thiên nhiên hóa lỏng, LNG hoặc các nguồn năng lượng sạch. Theo vị đại sứ, những người dân bình thường và cả ngành công nghiệp sẽ chịu thiệt hại từ những hoạt động như vậy. Ông Antonov nói thêm, lục địa già chỉ đang tăng tốc phi công nghiệp hóa, mọi rủi ro đang hiển hiện, song song với đó là lợi ích cho Mỹ. Được biết trước đó có 4 lỗ hổng đã được phát hiện trên đường ống dẫn khí Nord Stream hồi cuối tháng 9. Vào hôm 27 tháng 9, nhà điều hành đường ống là Nord Stream AG báo cáo, có 3 tuyến đường ống dẫn khí đốt ngoài khơi Nord Stream 1 và 2 đã bị thiệt hại ở mức chưa từng có. Các nhà địa chấn học Thụy Điển sau đó báo cáo rằng có 2 vụ nổ đã được ghi nhận dọc theo đường ống Nord Stream vào ngày hôm trước. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen nói rằng các vụ việc là kết quả của một vụ phá hoại. Tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga đã được phép kiểm tra các vị trí phát nổ của đường ống Nord Stream. Hồi đầu tuần, Tổng thống Vladimir Putin nói rằng kết quả kiểm định cho thấy vụ nổ ở Nord Stream rõ ràng là hậu quả của một vụ phá hoại. Trong những tuần gần đây, Mỹ và các quốc gia thuộc tổ chức G7 liên tục đàm phán về kế hoạch chưa từng có nhằm áp mức giá trần đối với sản phẩm dầu thô của Nga. Mới đây, Reuters cho biết nhóm G7 đã đạt được sự đồng thuận trong vấn đề này. Thông tin ngày 3 tháng 11 từ nguồn tin thân cận của Reuters cho biết, thay vì thả nổi theo tỷ lệ, các quốc gia thuộc tổ chức G7 và Úc đồng ý đặt mức giá cố định. Theo đó, G7 đã quyết định áp giá trần đối với dầu thô của Nga có hiệu lực vào cuối tháng này. Nguồn tin của Reuters cho biết việc thả nổi giá theo tỷ lệ có thể dẫn đến biến động quá lớn. Ngoài ra, Nga có thể hưởng lợi từ hệ thống giá thả nổi bởi giá dầu của Nga có thể sẽ tăng đột biến trong trường hợp Nga giảm sản lượng. Mức giá cố định sẽ tăng tính ổn định của thị trường, đơn giản hóa việc tuân thủ và giảm thiểu gánh nặng cho các chủ thể tham gia thị trường. Tuy nhiên, hệ thống giá cố định có nhược điểm là làm phát sinh nhiều cuộc họp giữa các thành viên liên minh mỗi khi cần xem xét mức giá sẽ áp đặt. Trước đó, Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen và các quan chức G7 cho rằng việc áp giá trần nên bắt đầu từ ngày 5 tháng 12 đối với dầu thô và ngày 5 tháng 2 năm sau đối với các sản phẩm dầu. Hành động này sẽ siết chặt nguồn vốn cho Nga mà không ảnh hưởng đến nguồn cung cho người tiêu dùng. Trong khi đó, Nga cho biết sẽ từ chối vận chuyển dầu đến các quốc gia tham gia quy định áp giá trần lần này. Sau thông tin của Reuters, hiện vẫn chưa có bình luận nào từ Bộ Tài chính hoặc Đại sứ quán của các thành viên tham gia liên minh.
Ở diễn biến khác, thưa quý vị, Bộ trưởng các nước thuộc tổ chức G7 mới đây đã có cuộc họp tại Đức để thảo luận về phương án hỗ trợ Ukraine trong mùa đông này và giải pháp ngoại giao với Trung Quốc sau khi Chủ tịch Tập Cận Bình bắt đầu nhiệm kỳ thứ 3. Theo NHK, cuộc họp diễn ra trong 2 ngày, bắt đầu từ ngày 3 tháng 11 tại thành phố Münster, miền Tây nước Đức. Mở đầu hội nghị, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã chỉ trích các cuộc tấn công của Nga vào các cơ sở năng lượng ở Ukraine, khiến nhiều người sẽ rơi vào khủng hoảng trong mùa đông lạnh giá sắp tới này. Theo đó, các bộ trưởng sẽ điều phối gói viện trợ mùa đông cho người dân Ukraine. Bà Baerbock cũng nhấn mạnh các nước thuộc G7 sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp trừng phạt và những phương án khác để gây sức ép lên Nga. Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Đức còn cho biết tại cuộc họp với các bộ trưởng cũng thảo luận về cách tiếp cận với Trung Quốc. Bà cho rằng Trung Quốc không chỉ là đối tác quan trọng mà còn là một đối thủ cạnh tranh có sức ảnh hưởng lớn đến trật tự quốc tế. Trong khi đó, hãng tin NHK cho biết, Thủ tướng Đức Olaf Scholz và phái đoàn gồm nhiều lãnh đạo doanh nghiệp cũng sẽ có chuyến công du đến Trung Quốc trong ngày 4 tháng 11. Theo dự kiến, Thủ tướng Đức sẽ có buổi gặp mặt Chủ tịch Tập Cận Bình. Hãng tin Reuters cho hay, Thủ tướng Đức Olaf Scholz và phái đoàn gồm các lãnh đạo doanh nghiệp đã hạ cánh xuống Bắc Kinh sáng ngày 4 tháng 11. Đây là chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo một quốc gia thuộc tổ chức G7 tới Trung Quốc trong 3 năm qua. Chuyến thăm lần này của ông Scholz có thể là một bước phát triển đáng hoan nghênh đối với Trung Quốc, trong bối cảnh quốc gia này tìm cách tăng cường mối quan hệ sau khi kết thúc Đại hội Đảng lần thứ 20 và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình một lần nữa củng cố vị trí đứng đầu Đảng Cộng sản Trung Quốc. Nguồn tin của Reuters cho biết, Thủ tướng Đức Olaf Scholz sẽ thảo luận với Chủ tịch Tập Cận Bình và Thủ tướng sắp mãn nhiệm Lý Khắc Cường về vấn đề nhân quyền, Đài Loan và những khó khăn của các công ty Đức khi tiếp cận thị trường Trung Quốc. Đây đều là các vấn đề nóng, không chỉ có Đức mà còn nhiều quốc gia khác quan tâm. Một phóng viên Reuters đi cùng phái đoàn cho hay, Thủ tướng Olaf Scholz và toàn bộ đoàn đều được các nhân viên y tế Trung Quốc kiểm tra COVID-19 ngay khi hạ cánh. Liên quan đến tình hình căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên, hôm 4 tháng 11, ông Park Jong-chol, Bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đã lên tiếng cảnh báo về viễn cảnh căng thẳng vượt tầm kiểm soát sau hàng loạt hành động quân sự của Mỹ, Hàn trong vài ngày qua, theo Newsweek đưa tin. Thông điệp trên được ông Park đưa ra giữa bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đã huy động hơn 240 máy bay, bao gồm cả tiêm kích tàng hình, tham gia cuộc tập trận quy mô lớn Vigilant Storm, được cho là diễn ra từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11. Tuy nhiên, trong bối cảnh Triều Tiên đã tiến hành nhiều vụ phóng tên lửa, hai nước đồng minh đã quyết định kéo dài các cuộc tập trận và đang thảo luận về kế hoạch này. Mục tiêu là cải thiện khả năng tác chiến của liên quân, chuẩn bị ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra. Tuy nhiên, thông tin về việc cuộc tập trận kéo dài bao lâu vẫn chưa được công bố. Trước diễn biến trên, ông Park Jong-chol, Bí thư Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên cảnh báo nếu Washington và Seoul vẫn tiếp tục tiến hành các cuộc tập trận, chẳng sớm thì muộn, căng thẳng sẽ bùng phát thành xung đột. Vị bí thư nhấn mạnh, Triều Tiên có thông tin rằng Mỹ và Hàn Quốc đã đưa ra một quyết định sai lầm, đó là kéo dài cuộc tập trận không quân Vigilant Storm. Đó là một lựa chọn nguy hiểm, cho thấy sự vô trách nhiệm của cả hai nước. Họ đẩy tình hình vốn đã căng thẳng vào một vòng xoáy không thể kiểm soát. Trước đó, Triều Tiên đã khiến Mỹ và Hàn quan ngại sâu sắc khi liên tiếp tập trận pháo binh và phóng tên lửa đạn đạo. Diễn biến trên làm dấy lên lo ngại xung đột thảm khốc có thể nổ ra bất cứ lúc nào. Mới đây, Bình Nhưỡng đã phóng thử cùng lúc 23 tên lửa, một kỷ lục chưa từng có trước đây. Nước này cũng phóng ít nhất 100 quả đạn pháo đủ cỡ nòng về phía biển Nhật Bản. Hôm 4 tháng 11, Reuters dẫn nguồn tin từ một quan chức Nhà Trắng giấu tên cho biết Hoa Kỳ đang tìm mọi cách có thể để ngăn Triều Tiên tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ 7. Người này còn tiết lộ không loại trừ khả năng Washington sẽ tác động đến Nga và Trung Quốc, hai đồng minh thân cận của Bình Nhưỡng, kêu gọi các nước thuyết phục Triều Tiên phi hạt nhân hóa. Nguồn tin của Reuters cho biết chúng tôi tin rằng Triều Tiên đang hoàn tất các khâu chuẩn bị cho quá trình thử hạt nhân. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ thời điểm chính xác, có thể ngay hôm nay hoặc ngày mai. Washington sẽ làm mọi cách để ngăn điều đó xảy ra, và tôi nghĩ rằng Nga và Trung Quốc có đủ sức tác động đến Bình Nhưỡng. Phát biểu của vị quan chức này được đưa ra sau khi Hoa Kỳ yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhóm họp công khai để thảo luận về vấn đề Triều Tiên sau khi nước này tiến hành một loạt các vụ phóng tên lửa đạn đạo. Từ lâu, Triều Tiên đã bị Hội đồng Bảo an cấm tiến hành các vụ thử hạt nhân và phóng tên lửa đạn đạo do lo ngại đe dọa đến an ninh của các quốc gia khác. Tuy
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc gồm 15 thành viên dần bị chia rẽ về cách giải quyết vấn đề Triều Tiên. Được biết, Nga và Trung Quốc đều ủng hộ các lệnh trừng phạt cứng rắn sau vụ thử hạt nhân lần thứ 6 của Triều Tiên vào năm 2017. Tuy nhiên, đến tháng 5 năm nay, cả hai đều phủ quyết việc Liên Hợp Quốc áp đặt thêm các lệnh trừng phạt đối với Bình Nhưỡng sau khi nước này tiến hành thêm các vụ phóng tên lửa đạn đạo mới của Triều Tiên. Bên cạnh đó, khi được hỏi về việc liệu Hoa Kỳ có công khai thừa nhận Triều Tiên là một quốc gia hạt nhân hay không, vị quan chức này đã lặp lại lập trường của Nhà Trắng rằng Washington sẽ không bao giờ công nhận điều đó. Cuộc bầu cử giữa kỳ của nước Mỹ sắp bắt đầu với những đánh giá không thuận lợi dành cho Đảng Dân Chủ. Hãng tin Reuters cho hay, Tổng thống Mỹ ông Joe Biden đang thực hiện lịch trình vận động tranh cử kéo dài 3 ngày để giành lại ưu thế cho Đảng Dân Chủ. Theo Reuters, lịch trình của ông Biden được bắt đầu tại Albuquerque, thành phố lớn nhất của New Mexico. Tại đây, ông Biden có bài phát biểu để giúp thống đốc đương nhiệm, bà Michelle Curran Graham, chiếm ưu thế so với đối thủ là ông Mark Rogers của Đảng Cộng Hòa. Trước đó, bà Lujan Graham đã biến việc duy trì quyền tiếp cận phá thai trở thành trọng tâm trong chiến dịch của mình. Trong khi đó, ông Rogers lại đề xuất cấm thủ tục sau 15 tuần và còn có ý định buộc tội bà Lujan Graham. Trong bài phát biểu của mình, ông Biden cũng chỉ trích các công ty sử dụng nhiên liệu hóa thạch đã thu về lợi nhuận kỷ lục trong khi giá xăng dầu tăng cao. Lĩnh vực dầu khí tại New Mexico cũng là vấn đề then chốt trong cuộc bầu cử lần này. Trong quá trình vận động bầu cử, ông Biden đã đến bang California vào ngày 3 tháng 11. Theo kế hoạch, ông Biden sẽ đến bang Illinois vào ngày 4 tháng 11 và vận động tranh cử ở bang Pennsylvania trong ngày 5 tháng 11, cùng cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama. Sau cùng, ông Biden sẽ đến bang Maryland trong ngày 7 tháng 11, trước khi cuộc bầu cử giữa kỳ bắt đầu tại Mỹ. Theo Reuters, ông Biden đang nỗ lực giúp Đảng Dân Chủ giành ưu thế khi tỷ lệ ủng hộ chính phủ theo khảo sát chỉ ở mức dưới 40%. Kết quả khảo sát cũng cho thấy Đảng Cộng Hòa có thể sẽ nắm quyền kiểm soát Hạ viện và Thượng viện trong bối cảnh các cử tri lo lắng về triển vọng kinh tế và tình trạng lạm phát tại Mỹ. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hôm 3 tháng 11, những người ủng hộ cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan đã tập trung bên ngoài bệnh viện Lahore, nơi cựu lãnh đạo đang điều trị sau khi bị bắn vào chân, trong lúc dẫn đầu một đoàn biểu tình phản đối chính phủ, theo Reuters đưa tin. Trong video được Reuters đăng tải, những người biểu tình đã hô vang Imran Khan muôn năm và Imran Khan có rất nhiều người luôn sát cánh cùng ngài. Được biết, vào hôm 3 tháng 11, ông Khan đã dẫn đầu một đoàn xe biểu tình chống chính phủ ở miền đông Pakistan và bị bắn vào ống chân. Phụ tá của cựu thủ tướng nhận định, đây rõ ràng là âm mưu ám sát từ các đối thủ của ông Khan. Trước đó, ông Khan đã dẫn đầu đoàn biểu tình ở Islamabad suốt 6 ngày liên tiếp. Ông vẫn đang đứng và vẫy tay chào hàng nghìn người ủng hộ khi tiếng súng vang lên. Được biết, ông Imran Khan đã bị lật đổ khỏi ghế thủ tướng Pakistan trong một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm của Quốc hội hồi tháng 4. Tại Haiti, hôm 3 tháng 11, chính phủ nước này cho biết cảnh sát đã nắm quyền kiểm soát cảng nhiên liệu chính từng bị các băng nhóm vũ trang phong tỏa kể từ tháng 9. Nhiên liệu sẽ được cung ứng trở lại vào ngày 7 tháng 11 sau nhiều tuần thiếu hụt nghiêm trọng và gây ra cuộc khủng hoảng nhân đạo. Reuters cho biết, hồi tháng 9, một nhóm băng đảng gọi là G9 đã chặn lối vào cảng nhiên liệu Varil, khiến Haiti rơi vào cảnh không có xăng và dầu diesel. Mọi hoạt động trên cả nước đều bị đình trệ. Liên Hợp Quốc đã phải nhóm họp để thảo luận về việc cử lực lượng đặc nhiệm giúp chính phủ Haiti kiểm soát lại cơ sở này. Đến hôm 3 tháng 11, chính phủ nước này cho biết cảnh sát đã nắm quyền kiểm soát cảng nhiên liệu nói trên. Văn phòng Thủ tướng Ariel Henry cho biết, chính phủ ca ngợi sự chuyên nghiệp của cảnh sát quốc gia Haiti trong nỗ lực giành lại quyền kiểm soát nhà ga Varel, nơi từng bị phong tỏa bởi những băng nhóm có vũ trang. Trước đó, một số nguồn tin chia sẻ với Reuters rằng cảnh sát đã mở một chiến dịch lớn để giải quyết các băng nhóm. Các bên đã xả súng dữ dội. Tuyên bố mới đây của chính phủ Haiti không đề cập đến số thương vong. Thưa quý vị, khói mù độc hại bao trùm thủ đô New Delhi của Ấn Độ buộc giới chức này phải thông báo đóng cửa các trường tiểu học từ ngày 5 tháng 11, theo Reuters đưa tin. Vào hôm 3 tháng 11, chỉ số chất lượng không khí AQI của New Delhi đã cán mốc nguy hiểm.
Điều này có nghĩa là 20 triệu cư dân thành phố đang hít thở bầu không khí cực kỳ độc hại. Theo số liệu của Ban Kiểm soát ô nhiễm Trung ương, chỉ số AQI ở nhiều nơi đã vượt qua 450. Được biết AQI trên 400 là mức gây ảnh hưởng đến sức khỏe của những người khỏe mạnh và tác động nghiêm trọng đến những người có bệnh nền. Trong khi các nhà chức trách thông báo đóng cửa trường học, một số phụ huynh đã nêu quan ngại về việc các con có nên đến trường giữa bầu không khí ô nhiễm như vậy hay không. Buổi sáng thức dậy chúng tôi bất an và cảm thấy không nên cho con đi học. Không khí ô nhiễm đến mức chỉ cần ra ban công đã thấy khó thở rồi. Tuy nhiên, chuyện học hành của các con cũng rất quan trọng, nên chúng tôi phải dùng mọi cách để con hạn chế tiếp xúc không khí ô nhiễm và cho chúng tiếp tục đến trường. Tuy nhiên, nỗi lo về sức khỏe của con luôn hiện hữu. Đây là vấn đề nhức nhối, tình hình ngày một tồi tệ hơn qua mỗi năm. Một phụ huynh chia sẻ. Một phụ huynh khác bày tỏ, khi tôi bước ra ngoài, nước mắt chảy ra, cổ họng đau rát. Tôi hiểu môi trường bên ngoài đang nguy hiểm, tuy nhiên không thể để con nghỉ học. Dịch Covid-19 đã khiến quá trình học hành của các con bị gián đoạn quá nhiều rồi. Vì vậy chúng tôi chọn cách dạy con đeo khẩu trang thật kín và đưa chúng đến trường. Được biết, trước những báo động về mức ô nhiễm cao, Ban Kiểm soát tình trạng ô nhiễm liên bang của Ấn Độ đã cấm xe tải chạy bằng động cơ diesel chở hàng hóa không thiết yếu vào thủ đô. Hầu hết công việc xây dựng đều phải tạm ngừng lại để hạn chế khói bụi ô nhiễm. Người dân được yêu cầu làm việc tại nhà khi có thể và giảm đốt than củi. Tại Úc, hàng nghìn cư dân ở một số thị trấn thuộc bang New South Wales đã được yêu cầu sơ tán trong đêm khi hơn 100 cảnh báo lũ lụt được đưa ra vào hôm 4 tháng 11 sau khi các con sông bị vỡ bờ và mực nước lũ đã đạt mức kỷ lục. Cục Khí tượng Úc cho biết lũ lớn đang xảy ra tại Forbes, một thị trấn nông thôn trong vùng sản xuất lúa mì của bang New South Wales. Vào cuối ngày 4 tháng 11, mực nước sông Lakeland đạt mức cao nhất trong vòng 70 năm qua. Cục Khí tượng Úc cảnh báo dọc theo sông Murrumbidgee tại Wagga Wagga, nơi sinh sống của khoảng 70.000 người, lũ lụt có thể sớm đạt đỉnh với mức lũ dự báo có thể cao hơn trận đại hồng thủy vào năm 2010. Phía Đông Úc đang hứng chịu trận lũ lớn thứ 4 trong năm do hiện tượng thời tiết La Nina kéo dài nhiều năm khiến lượng mưa gia tăng. Tin tức vừa rồi đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.